Cả đời này đục mình ta trong. Cả đời này đục mình ta trong. Có bao giờ bạn cảm thấy như mình đang bơi ngược dòng, giữa một biển người ai cũng vội vã, ai cũng muốn thay đổi thế giới xung quanh, chỉ trừ chính mình? Chúng ta nhìn vào công việc, thấy áp lực chồng chất, muốn thay đổi sếp, thay đổi đồng nghiệp, thay đổi cả ngành nghề. Chúng ta nhìn vào gia đình, thấy những mâu thuẫn dai dẳng, ước gì người thân mình khác đi một chút, ước gì cuộc sống ít bộn bề hơn. Chúng ta dõi theo mạng xã hội, thấy bao hình mẫu thành công, bao câu chuyện lấp lánh, rồi lại sốt ruột tự hỏi tại sao mình chưa đủ, tại sao mình vẫn cứ loay hoay mãi một chỗ. Cái khao khát thay đổi ấy, nó mãnh liệt lắm, nó thôi thúc ta mỗi ngày, nhưng lại hiếm khi hướng vào nơi thâm sâu nhất, chính bản thân ta. Phải chăng chúng ta đã quên mất một chân lý giản dị nhưng vô cùng mạnh mẽ mà cổ nhân đã để lại? Lão Tử, bậc hiền triết uyên thâm của đạo gia, từng thâm trầm dạy rằng thiện kiến giả bất bạt, thiện bão giả bất thoát. Nghe thì có vẻ trừu tượng, nhưng ý nghĩa lại vô cùng sâu sắc. Một cái cây, nếu gốc rễ của nó được cắm sâu vào lòng đất, bám chặt lấy mạch nguồn sự sống, thì dù bão táp phong ba có đến mấy, nó cũng sẽ đứng vững, không dễ gì bị nhổ bật. Cũng như thế, một thứ gì đó, nếu được chúng ta ôm giữ đúng cách, trân trọng và đặt vào đúng vị trí, thì nó sẽ không bao giờ dễ dàng tuột khỏi tầm tay. Vậy thì, điều Lão Tử muốn nói ở đây là gì? Có lẽ, đó chính là lời nhắc nhở rằng, mọi sự thay đổi, thật sự, mọi sự trưởng thành bền vững, không thể nào bắt đầu từ việc cố gắng xoay chuyển những yếu tố bên ngoài ta, mà phải khởi nguồn từ chính gốc rễ nội tại, từ việc vun bồi, tu dưỡng bản thân mình. Trong thế giới đầy biến động này, nơi mà mọi thứ dường như đều đòi hỏi sự nhanh chóng và hiệu quả từ bên ngoài, Dấu Chân Minh Triết mời gọi bạn dừng lại một chút, cùng nhau dõi theo con đường của những bậc hiền nhân xưa, để tìm về suối nguồn của sự bình an và sức mạnh nội tại. Bởi lẽ, khi ta thực sự vững vàng từ bên trong, khi cái gốc rễ của ta được chăm sóc cẩn thận, thì dù cho cuộc đời có dông bão đến đâu, ta vẫn có thể ung dung mà đón nhận, mà chuyển hóa. Khi ta thực sự vững vàng từ bên trong, khi cái gốc rễ của ta được chăm sóc cẩn thận, thì dù cho cuộc đời có dông bão đến đâu, ta vẫn có thể ung dung mà đón nhận, mà chuyển hóa. Điều này, như một lời nhắc nhở từ ngàn xưa, đã trở thành triết lý cốt lõi trong nhiều trường phái tư tưởng phương Đông, và đặc biệt là trong Nho giáo. Không phải ngẫu nhiên mà Khổng Tử, một bậc thầy của nhân luân, đã đặt tu thân nghề lên vị trí tiên quyết trong công phu của người quân tử. Ông dạy rằng, tu thân, tề gia, trị quốc, bình thiên hạ. Một trật tự không thể nào đảo ngược. Giống như việc bạn không thể xây một tòa nhà chọc trời trên nền móng yếu kém, hay gieo hạt giống trên mảnh đất khô cằn sỏi đá, thì mọi nỗ lực để thay đổi thế giới xung quanh, dù là gia đình, công việc hay xã hội rộng lớn hơn, đều sẽ trở nên vô nghĩa, phù du, nếu bản thân chúng ta không đủ vững vàng từ bên trong. Hãy hình dung xem, một người sếp luôn cáu gắt, luôn căng thẳng vì những vấn đề cá nhân chưa được giải quyết. Liệu họ có thể điều hành một đội nhóm hiệu quả, tạo ra một môi trường làm việc hài hòa? Hay một người cha, người mẹ thường xuyên mang nỗi lo âu, phiền muộn về đến nhà, liệu có thể xây dựng một mái ấm thực sự bình yên và hạnh phúc cho con cái? Câu trả lời dường như đã rõ. Sự bình tĩnh, sự vững vàng của một cá nhân khi đối diện với những thử thách, những áp lực của cuộc sống hiện đại, từ deadline công việc chồng chất, những thông tin tiêu cực tràn ngập trên mạng xã hội, cho đến những hiểu lầm trong quan hệ cá nhân, không chỉ giúp người đó vượt qua khó khăn mà còn tạo ra một luồng năng lượng tích cực lan tỏa. Tưởng chừng nhỏ bé, nhưng sự thay đổi từ bên trong mỗi người lại có sức mạnh phi thường. Nó là hạt mầm của sự ổn định, là khởi nguồn của hạnh phúc và là nền tảng vững chắc để xây dựng nên một gia đình êm ấm, một cộng đồng gắn kết và một xã hội văn minh. Sự bình tĩnh, sự vững vàng của một cá nhân khi đối diện với những thử thách, những áp lực của cuộc sống hiện đại. Từ deadline công việc chồng chất, những thông tin tiêu cực tràn ngập trên mạng xã hội, cho đến những hiểu lầm trong quan hệ cá nhân, không chỉ giúp người đó vượt qua khó khăn mà còn tạo ra một luồng năng lượng tích cực lan tỏa. Tưởng chừng nhỏ bé, nhưng sự thay đổi từ bên trong mỗi người lại có sức mạnh phi thường. Nó là hạt mầm của sự ổn định, là khởi nguồn của hạnh phúc và là nền tảng vững chắc để xây dựng nên một gia đình êm ấm, một cộng đồng gắn kết và một xã hội văn minh.
Vậy thì điều gì sẽ xảy ra khi chúng ta thực sự bắt tay vào công cuộc tu dưỡng bản thân ấy? Điều kỳ diệu nhất chính là đức hạnh của chúng ta sẽ không còn là những lời nói sáo rỗng, những hành động gượng ép, mà nó sẽ trở nên chân thật, vững chắc và bền bỉ. Nó thấm đẫm vào từng suy nghĩ, từng lời nói, từng hành động của ta một cách tự nhiên, không cần phải cố gắng. Điều này, trong đạo Phật, thường được gọi là tự tịnh kỳ ý, tự mình làm sạch cái tâm của mình trước khi nghĩ đến việc cứu độ hay ảnh hưởng đến người khác. Hãy tưởng tượng một chiếc ly chứa đầy nước trong veo, tinh khiết. Khi bạn đổ nước từ chiếc ly đó vào một dòng suối nhỏ đang vẩn đục, từng chút một, dòng nước trong từ chiếc ly sẽ hòa tan vào dòng suối, dần dần làm cho cả dòng chảy trở nên trong trẻo hơn. Nhưng nếu chiếc ly của bạn ngay từ đầu đã chứa đầy nước đục, nước vẩn, thì dù bạn có cố gắng đổ ra bao nhiêu, bạn cũng chỉ làm cho dòng suối kia thêm phần vẩn đục mà thôi, phải không? Tâm hồn của chúng ta cũng giống như chiếc ly ấy. Nếu tâm ta chứa đầy tham lam, sân hận, si mê, đầy những định kiến và lo âu không ngớt, thì mọi lời nói, mọi hành động, mọi tác động của ta ra bên ngoài, dù có ý tốt đến đâu, cũng khó lòng mang lại sự thanh tịnh hay bình an thật sự cho những người xung quanh. Ngược lại, khi chúng ta dành thời gian để lắng nghe chính mình, để hiểu rõ những khao khát sâu thẳm, những nỗi sợ hãi ẩn giấu, và dần dần gột rửa những tạp niệm, những phiền Ngược lại, khi chúng ta dành thời gian để lắng nghe chính mình, để hiểu rõ những khao khát. The movement itself, this bold turn towards honesty, continued to spread, quietly transforming the landscape of British cinema. Soon, another story arrived, just as resonant but perhaps even more tender in its portrayal of vulnerability, A Taste of Honey. This film, unlike some of its predecessors, pulled us away from the factory floors and into the narrow, winding streets of Salford, where it was filmed with an almost documentary-like precision. It followed the journey of a young woman, Jo, as she navigated the often harsh realities of love, unexpected motherhood, and the quiet, persistent struggle for survival in a world that wasn't always kind. You could almost feel the chill wind whipping across the murky canals, hear the distinct echo of her footsteps on the uneven cobblestones of the back alleys, a soundtrack to her deeply personal battles. Her struggles were not softened or tidied for the screen. There was no attempt to polish away the rough edges, nor to hide the messy, complicated truths of her life. Instead, they were shown as they truly were, raw and exposed, yet infused with a quiet strength and a tender, aching humanity. And in the audience, you could almost see the women leaning forward in their seats, a collective intake of breath, a knowing nod, as they recognized fragments of their own lives, their own unspoken fears and resilient hopes, mirrored back in Jo's story. This new realism did not offer an escape from life's difficulties. Instead, it offered something far more profound and perhaps more needed, a clear, unflinching mirror held up to the shared experience, inviting us to see ourselves truly for the very first time on the grand scale of the silver screen.
Đúng vậy, cái đạo của sự ảnh hưởng ấy không cần dùng lực mà tự nhiên thấm nhuần. Carnaby Street was beginning its rise, and the first sparks of the swinging 60s were starting to fly. These stark, honest films carried a surprising weight and resonated deeply. In the smoky, hushed confines of Soho screening rooms, where the air was thick with the scent of coffee and critical thought, cinema critics and intellectuals debated with a passionate intensity. Were these unvarnished stories too grim, they wondered, too relentlessly focused on the struggles and the mundane? Or were they, in fact, a vital, overdue turning point, finally giving a voice and a face to those who had long been ignored, whose lives had remained largely unseen by the grand narratives of the screen? For the younger generation, feeling restless and often stifled by the rigid expectations of the old order, these films offered something profound. They discovered in these raw, unpolished narratives a language that perfectly matched their own simmering feelings, a potent mixture of youthful rebellion against the status quo and a weary knowing acceptance of life's more difficult truths. In an era that would soon be defined by the joyful cacophony of pop music, the electric energy of rock bands, and the vibrant explosion of fashion and art, these quiet, often somber, black and white films stood apart. They didn't shout for attention. Instead, they hummed with a quiet, persistent honesty, a steady, unwavering note of truth amidst the gathering exhilaration of a changing decade. Trong thế giới hiện đại, khi chúng ta thường xuyên bị cuốn vào vòng xoáy của sự chứng tỏ bản thân, Childhood. The linoleum on the floor, perhaps a faded pattern of squares or swirls, is worn smooth in the pathways between the sink and the stove, bearing silent witness to countless hurried breakfasts and quiet suppers. On the hob, a kettle begins its gentle song, a low whistle building to a piercing shriek, promising a comforting cup of tea. This, precisely this, was the world that kitchen sink realism so bravely chose to illuminate, to hold up for scrutiny and understanding. The camera, with an unwavering, almost compassionate eye, would linger on the small, often unsaid moments, the quiet, simmering arguments between husband and wife, punctuated by the clatter of cutlery, or the deep, weary sigh of a mother as she scrubbed the very same dishes she had scrubbed the night before and would again tomorrow. It captured the fleeting dreams of a young son, perhaps staring out of a grimy window pane at the endless expanse of smoky rooftops and gray skies, yearning for something just out of reach. These films refused to look away from the mundane, the difficult, the unglamorous aspects of daily life. Instead, they invited the audience to pause, to breathe in the ordinary, to truly see the quiet dignity, and yes, even to discover a profound, understated beauty nestled within the weariness and the routine, reminding us that every life, however seemingly small, held its own compelling story.
Sự thay đổi không cần ồn ào, không cần tuyên bố rầm rộ, mà nó diễn ra một In overlooked regions, a powerful, authentic voice. For so long, the silver screen had largely been dominated by the crisp, refined tones of London, or the theatrical, somewhat artificial accents of the studio. But with kitchen sink realism, that changed, dramatically and wonderfully. Suddenly, the screen filled with the unmistakable, warm, and sometimes sharp sounds of Manchester, the distinctive cadences of Nottingham, and the earthy, robust tones of Yorkshire. Audiences, sitting in cinemas up and down the country, heard themselves, truly, for what felt like the very first time. They heard the familiar rhythms of their own speech, the very words and phrases they used every day, spoken by characters who lived in places that looked just like their own neighborhoods. They saw the honest grit of their streets, the ordinary, unglamorous landmarks, and felt the genuine pulse of their own daily lives, playing out on that grand, luminous rectangle before them. For many, it was as if cinema, which had always felt a little distant, a little grand, had finally opened its door wide and invited them, personally, to step inside, to be seen and heard. And you can almost picture a young man perhaps leaving the warmth of the theater and stepping back out into the cool evening air, a faint, knowing smile playing on his lips, a quiet pride swelling in his chest as the simple yet profound thoughts settled in his mind. That was us up there, wasn't it?